Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ review cho các bạn cái màn hình LED 7 đoạn. Màn hình LED 7 đoạn ở đây có 4 số và LED 7 đoạn ở đây mình sử dụng là Modbus. Còn cái LED 7 đoạn Modbus thì các bạn muốn mua cái màn hình giống như mình thì có thể là vào Shopee, gõ là LED 7 đoạn 455 này, và các bạn coi cái link Shopee này. Là mình không quảng cáo cho kênh này nha, cái này là mình cũng mua trên mạng và mình sử dụng thôi. Thì LED 7 đoạn này bên trong nó không có cái mặt che phía sau, nó như mình vậy thôi đó. Nó có 2 chân cấp nguồn và 2 chân Modbus. Nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách kết nối và review nó, xem nó hay nó dở chỗ nào. Con này thì đối với một số cái ứng dụng mà người ta cần đưa một cái giá trị ra hiển thị ở cái màn hình LED, thì nếu người ta dùng HDMI thì nó phải tốn một cái HDMI, đúng không? LED 7 đoạn này thì nó giảm chi phí và nó chỉ đưa số ra thôi. Thì đúng không? Nhu cầu như vậy thì đưa ra rồi. Mình sẽ dùng FX5U để test ha. Và đầu tiên trước khi mà mình test cái con này, mình test nó, kiểm tra nó với cái máy tính trước. Tại vì mình thấy là nếu đưa vào PLC thì mình không nắm được cái giao thức của nó, và các bạn sẽ không lập trình được, không biết chương trình được ha. Thì bây giờ chúng ta sẽ thử test nó với máy tính. Thì đầu tiên đó là chúng ta sẽ dùng một cái bo chuyển đổi USB. Sorry, hôm nay mình bị bệnh nên là mình bị ho rất nhiều, nên là làm video nói nó bị ho, các bạn thông cảm nhé. Rồi sau khi mà mình đấu chân từ X và RX vào cái bo chuyển đổi qua USB để mà mình kết nối vào máy tính, thì USB nó chuyển 455 về RS232 và mình sẽ chuyển qua câu có mình để kết nối vào máy tính. Thì mình sẽ cắm vào máy tính và mình sẽ mở nguồn lên. Tại vì hai cái dây màu trắng này là đang cấp nguồn cho bộ này để nó lên nguồn 24V nha. Rồi con này thì hình như nó chạy được từ nguồn 24V, 3V tới 24V, 30V gì đó. Nói chung là con này chạy nguồn giải nguồn nó không rộng nên không sao. Và khi mà mở lên như vậy, các bạn thấy là nó sẽ hiện ra 4 số 0 ha, 4 số 0. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ kết nối vào máy tính, và đầu tiên là chúng ta sẽ xem cái kết nối vào cổng nào máy tính nào. Đang thấy nó kết nối vào cổng COM2 ha, và chúng ta sẽ kết nối qua cổng config bằng phần mềm Modbus. Các bạn thấy không, nó là kết nối được. Thì mình sẽ cho các bạn xem cái giao thức mặc định của nó là chọn disconnect này, chọn connect lại này, thì chọn COM2 này, đây là COM2 này, cái này COM2 mà nó do nó dài mà mình không thấy. Mặc định nó là 9600, 8 bit và non parity, 1 bit stop là chuẩn của nó, mặc định của nó. Và bạn chọn OK thì nó kết nối. Và ở đây nó có 10 thanh ghi, mình đọc 10 thanh ghi ha. Function này, mình setup right này, mình đang đọc dùng lệnh đọc 10 thanh ghi. Và các bạn thấy nếu ở đây bây giờ nó tại sao nó là 48, thì con này nó là mã chạy với dạng là mã string
hoặc là nếu các bạn là mã ASCII á, cái bảng mã ASCII thì số 0 tương ứng với là hiển thị số 0 tương ứng với là 48, giá trị 48 là nó sẽ tương ứng với 0. Ví dụ như số 49 nó sẽ ra số 1. Và các bạn thấy là thanh ghi D0 này, thanh ghi số 0 của nó này sẽ là cái thanh ghi hình như mình đã luôn được, đúng không? Mình đã luôn được. Dạ đúng. Rồi, thanh ghi số 0 nó là thanh ghi đầu tiên, là cái số đầu tiên ở hàng ngàn, đúng không? Rồi nếu mà cái số 49 này mà lên là 50 thì nó sẽ là ra số 2. Đó. Và nếu mà mình chỗ này là 49, cái thanh ghi số 1 là 49 thì nó sẽ ra số 1. Vậy thì hai cái thanh ghi tiếp theo là ví dụ 52 đi. Đó là nó ra số 4. Và tới 47 sẽ là ra 57 á, là ra số 9. Rồi còn hai cái thanh ghi này là nó dư ra. Tại vì đúng ra thì nó đọc được hai thanh ghi này thì có nghĩa là bo này nó sẽ còn hai số nữa. Tuy nhiên là do nhà sản xuất ra có 4 số thôi. Thì mình không thể nào, nếu mà họ làm hai số nữa thì mình có thể là gõ hai cái số này nó thay đổi thì giá trị nó sẽ thay đổi. Vậy thì nó chỉ bây giờ như vậy thì kết hợp 4 thanh ghi này lại nó sẽ ra được 4 số. Vì vậy thì bây giờ chúng ta sẽ lập trình làm sao đỡ 4 số này sẽ được truyền thông xuống, PC sẽ kết nối và sẽ ghi được con số xuống, đúng không? Ví dụ giờ mình là 50 hết đi thì nó sẽ ra 222 hết. 50 này 50 này, tức là nghĩa là nó dùng từng thanh ghi để điều khiển từng con số và giá trị của nó sẽ là ASCII. Và ở đây nếu mà các bạn đánh ra ngoài cái vùng đó thì nó sẽ không được. Ví dụ như 45, 45 được luôn này, là số âm. Đó, 45 là số âm, là dấu trừ hả? 46 thì gì? 46 là dấu chấm. Đó. Vậy thì á được 46 là dấu chấm. Vậy 47 là số 0, đúng không? 45 là dấu âm. Còn 44 là đứt nét. Nó là một cái gạch gì đó, đúng không? 43 không có nghĩa. Vậy thì các bạn muốn biết được là như thế nào thì có thể xem tham khảo cái mã ASCII. Bởi vì trong mã ASCII có thể là cái bảng mã ASCII á thì nó quy định là như vậy. Thì bây giờ mình chỉ cần hiện tại là mình sẽ test cho các bạn là hiển thị từ số 9, số 1, số 0 cho tới số 9 thôi. Ví dụ số 0 thì mình có thể là nó vẫn là 0, 48 là 0, nhưng mà mình sẽ không hiển thị số 0. Rồi bây giờ mình sẽ kết nối với PLC. Ở dưới đây của mình là FX5U mình đã cắm cáp sẵn rồi. Rồi bây giờ mình sẽ dùng phần mềm, mình sẽ tháo cái này ra và kết nối nó qua cái chân sao máy tính ra ha. Và kết nối nó vào chân RS485 của PLC ha. Tháo cái này ra ra ngoài. Mình dùng cái chân này là A hay B, chân B, chân này là chân B thì là RX là B. Rồi thì nó đang mang cái giá trị cũ của cái lúc nãy ha. Trong giá trị nó không thay đổi thì nó sẽ mang giá trị cũ. Rồi bây giờ chúng ta sẽ dùng PLC để điều khiển nó. Thì trước tiên mình sẽ mở phần mềm FX gửi Word 3 lên.
Đấy, Word 3 thì chạy rất là nặng. Sao chậm dữ ta. Rồi. Mình có thể khởi tạo một dự án mới ha. Vietnam U. Rồi, trước tiên thì mình viết chương trình thì mình phải cấu hình cái cổng RS485 để nó nhận. Thì mình sẽ chọn là MC Protocol. Modbus RTU chứ, Modbus RTU. Ok. Mình chọn là cái bầu red của nó là 9600, mặc định nó 9600 ha. Và non và dĩ nhiên nó sẽ chạy từ điều khiển tại 8 bit rồi nên không cần khai báo gì nữa. Rồi ok, apply là xong. Sau đó là mình sẽ viết chương trình ở đây. Mình chỉ biết là lệnh truyền thông. Thì ở trong Modbus á, cái lệnh truyền thông chạy đối với con này thì dùng ADBR với kép ha. Mình sẽ là FM400. FM400 là on way ha, on và và mà chúng ta sẽ làm một cái bit là ví dụ như M0 đi ha, M0 sẽ kích hoạt cái lệnh ADBR kép và sẽ là H1 là cái flavor số 1 á, tức là cái này nó đang mặc định là địa chỉ số 1 thì mình là số 1, H10 là ghi nhiều thanh ghi và H0 H0 là cái thanh ghi DK số 0 của nó và K4 là 4 thanh ghi. 4 thanh ghi mình ghi một lần là 4 thanh ghi luôn. Và mình sẽ dùng là D20 M10 đi ha. Và nếu mà M10 mà nếu nếu M0 nếu mình truyền rồi và nếu mà truyền thành công thì reset ha. M10 M11 nếu mà không thành công, này đã đang truyền và truyền thành công thì M11 reset M0. Và nếu sẽ cho lặp lại là M0. Và nếu mà M10 đang truyền thì M0 M0. Rồi nếu mà chưa truyền á thì nó sẽ truyền, và truyền trong lúc truyền thì nó sẽ không set lên nữa để nó truyền. Thì nó đang truyền xong thì nó sẽ reset và truyền lại. Dạng này thôi. Và bây giờ chúng ta sẽ thử nè. Right. Rồi sau khi nạp vô thì nó bắt là tách nguồn mở lại ha. Mình sẽ tách nguồn đi. Rồi mình mở lại.
sau khi tắt nguồn mở lại á, thì nó tối thui, thì có nghĩa là sao? Các bạn thấy nó tối thui thì có nghĩa là do nó move vào cái giá trị nó đã ghi rồi, nhưng mà cái giá trị của nó ngoài cái vùng nó hiển thị nên là nó sẽ không hiển thị được. Đây mình có thể là gọi này D20 này, D21 này, D22 này, D23 này. Rồi bây giờ mình D20 mình là bằng 48 đây, đó là hiện số 0 này. D21 là 49 đây, hiện số 1. D50 là số 2, ví dụ D24 là ví dụ số 3 là 51 đó. Còn ví dụ như chỗ này mà không muốn hiện thì hiện số 0 là nó mất, đúng không? Rồi nếu vậy thì bây giờ chúng ta đã truyền thông được, và không lẽ ngồi nhập từng cái như thế này. Ví dụ như các bạn muốn hiện số là số 56 đây, 56 là số 8 mà 88 hết, thì chúng ta phải nhập là 56 lần lượt từng số 56 đúng không? Vậy thì quá bất tiện và lâu, và nhiều khi mình phải không lẽ ngồi về dịch bằng tay. Và các bạn muốn dịch tự động là ví dụ như bạn nhập thanh ghi là ví dụ D200 là ví dụ bạn nhập số 3 D200 là 2658 đây, ví dụ vậy, thì nó sẽ hiện là 2658 luôn, không cần phải nhập từng thanh ghi. Vậy thì chúng ta còn phải code thêm một đoạn code để nó giải cái mã, nó xử lý cái mã này. Ví dụ mình sẽ là dùng một cái lệnh là bin nha D200 vào D10 đây, vào D0 đây, và sau đó là mình sẽ dùng một cái lệnh là mình sẽ quay cái biến này lại và D0 D10 D20 đi, K6 và bây giờ chúng ta sẽ thấy như thế này là nó đã xuống rồi, và các bạn thấy là D200 nó ra 26 à. Ví dụ như giờ mình nhập là 4523 thì nó chỗ này nó hiện 45 thôi, trên này nó hiện 45 thôi, trên này là 45, tức là nó bị lùi đi 2 số. Vậy thì ở đây á, chúng ta cũng nó cũng khá đơn giản để xử lý vấn đề này. Chúng ta sẽ ăn gian này lên là 2 thanh ghi, và như vậy là xong. Tại vì một thanh ghi 16 bit thì nó sẽ hiển thị trên, dùng cái hàm này ra thì nó sẽ chạy trên là 6 số lần, 6 số, nhưng mà ở đây mình hiển thị có 4 số thôi, nên là nó bị khuyết 2 số, nên là mình phải lùi nó lên. Vậy thì chúng ta phải là 4523 này, ngoài này nó hiện 4523 này. Bây giờ chúng ta 7569, và thấy không, nó ra 7569 rồi 8123 đó, 11111 222 đó, như vậy là xong. Vậy thì chúng ta đã thành công truyền thông với cái bo này ha. Tuy nó hơi phức tạp một xíu, và cái này thì là H10 thì đối với ADBR kép thì nó chạy rất là ok ha. Còn các bạn viết mấy cái hàm kia thì nó hơi cực. Rồi chúc các bạn, nếu các bạn mà thấy hay hãy like và share giúp mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.